Những tiếng ve kêu râm ran, tháng năm âm lịch bước sang thật rồi. Thời gian nhanh quá đi thôi, nhoáng cái gần nửa năm trời trôi qua. Xin chúc trăm họ Bách Gia mùng 1 tháng mới thật là bình an, gia đình hạnh phúc an khang, tháng mới may mắn ngập tràn thành công, mọi điều suôn sẻ hanh thông. Chúc một tháng mới như rồng gặp mây. Chào tháng mới, mùng 1 sớm mai, mùng 2 đầu tháng, xin gửi lời chúc đầu tháng gặp nhiều may mắn, mạnh khỏe, bình an và thật nhiều niềm vui đến với tất cả mọi người. Để mọi việc trong tháng mới được thuận buồm xuôi gió, đánh đầu tháng đó, ngập tràn yêu thương, đong đầy hạnh phúc nhé. Đêm nay mình ta uống anh trăng say trong đêm buồn, biết anh không còn cứu nhưng rời đi em chẳng muốn lặng